mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNC. Liên tục những ngày tháng 10, truyền thông Mỹ gây xôn xao với loạt bài viết về việc Trung Quốc thử nghiệm vũ khí siêu thanh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân và bay vòng quanh trái đất. Mới đây, tiềm năng vũ khí siêu thanh của Trung Quốc lại có thêm thông tin mới khi lộ tin động cơ mà Bắc Kinh dùng là dựa trên một thiết kế đã bị bỏ đi của cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA. Mâu thuẫn giữa Mỹ-Trung lại có thêm mồi lửa mới khi Hạ viện Mỹ thông qua dự luật cấm sản phẩm ở Tân Cương, Trung Quốc. Như vậy, khi nào đạo luật này sẽ chính thức được áp dụng? Ở một diễn biến khác, Trung Quốc dọa cân nhắc lại quan hệ với Nhật Bản sau tuyên bố của ông Abe về lằn ranh đỏ mang tên Đài Loan. Trong lúc đó, vùng trời Đài Loan chưa một ngày được yên bình. Mới đây, hòn đảo phải triển khai hệ thống phòng không khi trinh sát cờ Trung Quốc tiếp tục ghé thăm. Không chỉ rào trước đón sau chặn mọi đường tiến của hòn đảo láng giềng, báo Trung Quốc còn tung điều tra độc quyền về sự tấn công của tin tặc Đài Loan. Cũng liên quan đến những cuộc so găng trên không gian mạng, bí ẩn tội phạm mạng từ Nga hay Trung Quốc đã tấn công tập đoàn Úc? Câu trả lời là gì? Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Đặc phái viên Mỹ về Iran trở lại Viên, chuẩn bị nối lại đàm phán hạt nhân. Mỹ, Israel có thể tập trận để răn đe Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Nga sẽ giao thêm rồng lửa S-400 cho Thổ Nhĩ Kỳ, bất chấp phản ứng gay gắt của Mỹ. Thượng viện Mỹ chặn quy định bắt buộc doanh nghiệp tiêm vaccine của Tổng thống Biden. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 10 tháng 12 ngay sau đây. Trong thời gian gần đây, Trung Quốc liên tiếp gây sốc cho các đối thủ của mình trên đường đua khí tài, từ số lượng và các hầm chứa hạt nhân, tên lửa cho đến cả các vệ tinh không gian. Nguồn tin từ tờ South China Morning Post mới đây còn hé lộ việc các chuyên gia Trung Quốc tận dụng một nguyên mẫu thiết kế đã bị cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA loại bỏ cách đây hơn 2 thập kỷ để chế tạo một động cơ bay siêu âm đầy tiềm năng cho riêng mình và thành công thu hút sự chú ý của giới quân sự Mỹ. Cụ thể, vào cuối những năm 1990, ông Min Han Zhang, lúc đó là kỹ sư trưởng chương trình siêu thanh của NASA, đã đề xuất một thiết kế máy bay siêu thanh có mã hiệu X2 Stage Vehicle, gọi tắt là TSV, do hai động cơ riêng biệt ở hai bên điều khiển. Khác với hầu hết máy bay siêu thanh truyền thống khi chỉ có một động cơ ở phần thân, các động cơ của TSV có thể giúp máy bay hoạt động từ tốc độ thấp hơn động cơ phản lực tua bin bình thường, nhưng có thể chuyển sang tốc độ cao mà không cần các bước chuyển khi máy bay tăng tốc lên gấp 5 lần tốc độ âm thanh. Tuy vậy, câu hỏi đặt ra là liệu động cơ có thể bốc cháy sau khi chuyển sang tốc độ siêu âm hay không, vẫn chưa được tính toán rõ ràng. Thế nhưng chương trình Boeing Manta X-47C để thử nghiệm máy bay do ông Minh thiết kế đã bị chính phủ Mỹ ngừng thực hiện sau đó do những khó khăn về kỹ thuật và chi phí. Cho đến gần đây, giáo sư Tan Hu-jun cùng các đồng nghiệp của ông tại Đại học Hàng không và Du hành Vũ trụ Nam Kinh ở tỉnh Giang Tô, miền Đông Trung Quốc đã dựa trên bản vẽ được giải mật vào năm 2011 của ông Minh để chế tạo một chiếc máy bay nguyên mẫu. Máy bay của giáo sư Tan sau đó đã được thử nghiệm trong một đường hầm gió, có thể mô phỏng điều kiện bay từ Mach 4 khoảng 1.361 m trên giây cho đến Mach 8 khoảng 2.722 m trên giây. Trong vòng vài giây, và động cơ hoàn toàn có thể vượt qua những thử thách trong điều kiện khó khăn nhất, giống như kỹ sư Minh của NASA đã dự đoán trước đó. Giáo sư Tan và các đồng nghiệp cho biết ý tưởng của ông Minh phần lớn đã bị chính phủ Mỹ bỏ qua. Nhưng ở Trung Quốc, thiết kế này là một viên ngọc quý vì nếu hiểu được cơ chế hoạt động của nó, có thể cung cấp hướng dẫn quan trọng để phát triển động cơ và máy bay siêu thanh. Tờ South China Morning Post còn cho biết thêm, kỹ sư Minh vào năm 1999 đã rời NASA, thời điểm mà các nhà khoa học gốc Hoa cũng đồng loạt dấy lên sự ngờ vực đối với nước Mỹ về vấn đề công nhận chất xám. Theo một số nhà khoa học vũ trụ Trung Quốc, việc thanh trừng các nhà nghiên cứu Trung Quốc ở Mỹ trùng với thời điểm bắt đầu chương trình vũ khí siêu thanh của Trung Quốc vào đầu những năm 2000. Bắc Kinh cho rằng họ đã có những bước đi thách thức tên lửa siêu thanh mới đối với hệ thống phòng thủ của Mỹ. Trên thực tế, những cuộc thử nghiệm vũ khí siêu thanh của Trung Quốc đã thu hút sự quan tâm của truyền thông thế giới. Tờ Washington Post và Financial Times hồi tháng 10 đã đăng loạt bài viết công khai về các vụ thử tên lửa siêu thanh của Trung Quốc có thể mang đầu đạn hạt nhân và bay quanh trái đất trước khi đến mục tiêu định sẵn. Vào thời điểm đó, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng tướng Mark Milley đã khẳng định các vụ thử nghiệm hệ thống vũ khí siêu thanh gần đây của Trung Quốc là rất đáng lưu tâm. Mồi lửa căng thẳng trong mối quan hệ Mỹ-Trung lại vừa được dịp bùng lên mạnh mẽ khi vào hôm thứ Tư 8 tháng 12 theo giờ địa phương, Hạ viện Hoa Kỳ đã chính thức thông qua luật cấm nhập khẩu sản phẩm từ khu vực Tân Cương của Trung Quốc với cáo buộc chúng được tạo ra từ lao động cưỡng bức.
Hạ viện Mỹ đã ủng hộ dự luật này với tỷ lệ áp đảo là 428 phiếu thuận và chỉ có duy nhất một phiếu chống. Trước đó, dự luật ngăn chặn lao động cưỡng bức người Duy Ngô Nhĩ do nghị sĩ Dân Chủ Jim McGovern và nghị sĩ Cộng hòa Chris Smith đề xuất và đã được Thượng viện thông qua hồi tháng 7 năm nay. Và trước sự tán thành của Hạ viện, giờ đây dự luật chỉ còn đợi thêm chữ ký của Tổng thống Mỹ Joe Biden để chính thức được áp dụng. Nói chi tiết hơn về phần nội dung, dự luật yêu cầu Bộ An ninh Nội địa Mỹ xây dựng danh sách thực thể hợp tác với chính phủ Trung Quốc để thực thi các hành vi đàn áp người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm thiểu số khác ở Tân Cương, đồng thời cấm toàn bộ hàng hóa từ khu vực này nhập khẩu vào Mỹ. Nội dung dự luật cho rằng mọi sản phẩm từ Tân Cương đều được tạo thành từ quá trình lao động cưỡng bức, trừ khi có chứng nhận của cơ quan biên phòng và hải quan Mỹ. Theo Reuters, Mỹ nhiều lần cáo buộc chính phủ Trung Quốc thiết lập một mạng lưới rộng lớn các trại giam giữ người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm dân tộc thiểu số khác. Tất cả họ đều bị áp dụng hành vi lao động cưỡng bức. Tuy vậy, phía Trung Quốc cũng mạnh mẽ phủ nhận các cáo buộc lạm dụng ở Tân Cương. Ở một câu chuyện khác, các đảng viên Cộng hòa đã không hài lòng khi chính quyền ông Biden và các thành viên đảng Dân Chủ trong Quốc hội chậm ban hành dự luật cấm sản phẩm ở Tân Cương vì cho rằng nó sẽ làm phức tạp chương trình nghị sự về năng lượng tái tạo của Tổng thống, trong bối cảnh Tân Cương là nơi chuyên cung cấp nhiều nguyên liệu cho các tấm pin mặt trời trên thế giới. Cũng trong ngày thứ Tư 8 tháng 12, Hạ viện Mỹ do đảng Dân Chủ lãnh đạo cũng đã thông qua hai biện pháp khác liên quan đến Trung Quốc. Hạ viện đã bỏ phiếu với tỷ lệ 428 và 0 cho một nghị quyết nói rằng Ủy ban Olympic Quốc tế đã vi phạm các cam kết nhân quyền của chính họ khi hợp tác với chính phủ Trung Quốc. Ngoài ra, họ cũng đã bỏ phiếu với tỷ lệ 427 và 1 cho nghị quyết lên án tội ác diệt chủng đang diễn ra và chống lại loài người của Trung Quốc, dựa trên những hành động mà phía Mỹ cáo buộc là đàn áp người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm dân tộc thiểu số khác và kêu gọi hành động tại Liên Hiệp Quốc. Thái độ thiện chí được vun đắp cẩn thận giữa Trung Quốc và Nhật Bản đang gặp nguy hiểm khi Bắc Kinh đe dọa cân nhắc lại mối quan hệ song phương với Tokyo, liên quan đến những bình luận gần đây của cựu Thủ tướng Nhật Shinzo Abe về ủng hộ Đài Loan. Mối quan hệ vốn có nhiều hiềm khích giữa hai cường quốc châu Á càng bị thử thách khắc nghiệt hơn khi ông Abe vào cuối tuần trước nói rằng cả Tokyo lẫn Washington đều không thể khoanh tay đứng nhìn nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan, bởi vì tình huống nguy cấp của hòn đảo cũng là tình huống nguy cấp đối với Nhật Bản và thế giới. Ông Abe cũng cảnh báo những người ở Bắc Kinh, đặc biệt là Chủ tịch Tập Cận Bình, nhất định không thể đánh giá sai quyết tâm bảo vệ Đài Loan. Những lời nói cứng rắn hiếm thấy đã khiến Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ. Phát ngôn viên kiêm trợ lý Ngoại trưởng Hoa Xuân Oánh đã triệu hồi đại sứ Nhật tại Bắc Kinh Hideo Terumi cho cuộc gặp khẩn cấp vào tuần trước. Bà Hoa tuyên bố lời nói của ông Abe là ngang nhiên thách thức chủ quyền của Trung Quốc và thể hiện sự ủng hộ trơ trẽn đối với thế lực đòi ly khai ở Đài Loan. Theo tờ South China Morning Post dẫn nguồn thạo tin cho biết, cuộc gặp giữa hai quan chức Trung-Nhật diễn ra vô cùng căng thẳng, đến mức bà Hoa đe dọa Trung Quốc có thể cân nhắc lại mối quan hệ song phương nếu như Nhật Bản ủng hộ mạnh mẽ hơn cho Đài Loan. Sau cuộc gặp nói trên, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Mashino nói với báo chí, chính phủ Nhật Bản không cần thiết phải giải thích bình luận của cựu Thủ tướng Abe vì ông đã rời khỏi nội các. Ông Mashino cũng bày tỏ không hài lòng cách Trung Quốc xử lý tình huống và nhấn mạnh Bắc Kinh nên hiểu được người Nhật có những chính kiến riêng. Không khó để nhận thấy Nhật Bản ngày càng lên tiếng mạnh mẽ về sự trỗi dậy của Trung Quốc ở khu vực. Tokyo cũng thẳng thắn bày tỏ quan ngại về vấn đề Đài Loan hay Hồng Kông. Nhật Bản còn liên tục phản đối tàu Trung Quốc đi vào lãnh hải xung quanh quần đảo tranh chấp Senkaku, mà Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Đã từng có hy vọng về mối quan hệ Nhật-Trung nồng ấm hơn dưới thời tân Thủ tướng Fumio Kishida, chính trị gia vốn có quan điểm ôn hòa. Tuy nhiên, niềm hy vọng chợt tan biến sau bình luận đanh thép gần đây của ông Abe. Nguồn thạo tin cho biết, Tokyo cực kỳ tức giận khi Trung Quốc công khai nội dung cuộc gặp giữa bà Hoa và ông Terumi, dù phía Nhật đã yêu cầu giữ kín. Tokyo đang cân nhắc hủy bỏ một số kế hoạch đối thoại cấp cao với Bắc Kinh. Giáo sư Wang Xinsheng, chuyên ngành Nhật Bản học tại Đại học Bắc Kinh nhận định, do các chính trị gia bảo thủ tiếp tục chi phối chính trường Nhật Bản, nên đất nước mặt trời mọc vẫn sẽ duy trì quan điểm cứng rắn trước Trung Quốc. Dường như ông Abe đang thúc ép ông Kishida tiếp tục đường lối đối đầu với Trung Quốc. Những quan ngại về Trung Quốc cũng đang nổi lên ngày càng nhiều ở Nhật Bản. Trung Nhật có thể sẽ bất hòa sâu sắc hơn trong 5 năm tới, và Đài Loan sẽ là điểm nóng đốt cháy mối quan hệ này, trích lời giáo sư Wang dự báo. Không chỉ kiên quyết thể hiện thái độ với cộng đồng quốc tế khi dám chạm vào lằn ranh đỏ mang tên Đài Loan, Trung Quốc cũng đồng thời cử các chuyến bay do thám và gửi thông điệp răn đe đến hòn đảo. Một máy bay trinh sát của quân đội Trung Quốc đã đi vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm thứ Tư ngày 8 tháng 12, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 7 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay tác chiến chống ngầm Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PLAAF đã bay vào góc Tây Nam ADIZ của Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã
cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát máy bay Trung Quốc. 23 máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong vùng nhận dạng của Đài Loan cho đến nay trong tháng này, bao gồm 14 máy bay chiến đấu và 9 máy bay phản lực cánh quạt bay chậm. Tính riêng trong tháng này, máy bay của PLAAF đã được phát hiện gần như hàng ngày, chỉ ngoại trừ vào Chủ nhật ngày 5 tháng 12. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADSS của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Trước sức ép từ phía Trung Quốc, Đài Loan không chỉ nỗ lực nâng cao các hệ thống phòng thủ, mà trên đấu trường ngoại giao, hòn đảo này cũng tận dụng mọi cơ hội để hợp tác với các nước. Sau khi Quốc hội Đức vào hôm 8 tháng 12 chính thức bầu ông Olaf Scholz làm Thủ tướng thứ 9 của Đức, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan đã gửi lời chúc mừng đến tân Thủ tướng Đức và bày tỏ mong muốn trao đổi nhiều hơn với chính phủ Đức. Một thông điệp chúc mừng từ lãnh đạo Thái Anh Văn đã được gửi đến ông Scholz và bày tỏ hy vọng rằng quan hệ giữa Đài Loan và Đức sẽ tiếp tục được xây dựng trên nền tảng hiện tại. Theo Cơ quan Ngoại giao Đài Loan và Đức đã ký 12 biên bản ghi nhớ trong 5 năm qua, bao gồm các lĩnh vực từ chuyển đổi năng lượng và giám sát tài chính đến dịch vụ hàng không. Cơ quan này cũng cho biết chính phủ mới của Đức đã thể hiện sự ủng hộ của mình đối với Đài Loan khi cam kết hỗ trợ Đài Loan tham gia vào các tổ chức quốc tế trong thỏa thuận liên minh được ký ngày 7 tháng 12. Trong thỏa thuận, liên minh giữa Đảng Dân Chủ Xã hội Đức SPD, Đảng Dân Chủ Tự do FDP và Đảng Xanh cũng bày tỏ sự ủng hộ về việc hiện trạng hai bờ eo biển chỉ được thay đổi bằng các biện pháp hòa bình và với thỏa thuận song phương. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc vào tối ngày 8 tháng 12 theo giờ địa phương, còn đăng đàn bài viết tố cáo các tin tặc Đài Loan đang tiến hành những vụ tấn công vào Bắc Kinh và tỉnh Phúc Kiến phía đông nước này. Cụ thể, báo cáo phân tích do Thời báo Hoàn Cầu thu được từ công ty bảo mật Straybook của Trung Quốc cho thấy Greensport, một tổ chức tại Đài Loan, đã và đang phát động các cuộc tấn công mạng vào lục địa Trung Quốc. Các dữ liệu cho thấy những cuộc tấn công này đã được tiến hành từ năm 2007, nhưng đến năm 2013, phía Trung Quốc mới có thể xác nhận là từ Đài Loan. Theo báo cáo, tin tặc đã nhắm mục tiêu vào các cơ quan chính phủ và các viện nghiên cứu khoa học liên quan đến hàng không vũ trụ và quân sự để đánh cắp dữ liệu có giá trị cao và thông tin đã phân loại. Ngoài ra, Thời báo Hoàn Cầu còn cáo buộc Greensport phát động các cuộc tấn công lừa đảo có chủ đích quy mô lớn vào một số trường đại học trọng điểm, thường nhằm mục đích đánh cắp thông tin bí mật của người dùng mục tiêu để thu thập những thông tin tình báo. Tổ chức này thường dựa vào email lừa đảo để gửi liên kết có mã độc. Chahan, giám đốc trung tâm ứng phó nghiên cứu an ninh mạng của công ty bảo mật Straybook, nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng các cuộc tấn công có chủ đích do Greensport tiến hành trong năm nay có phạm vi rộng. Trong số đó, 50% là các trường đại học và 15% là nhắm vào các viện nghiên cứu khoa học và các cơ quan chính phủ. Các cuộc tấn công mạng của nó cũng nhắm vào lĩnh vực hàng không vũ trụ, năng lượng và y tế. Khi được hỏi tại sao các trường đại học là nạn nhân chính của tổ chức, ông Cha giải thích một phần lớn các mục tiêu của các cuộc tấn công Greensport vào năm 2021 là để lấy thông tin từ các nhà nghiên cứu về mối quan hệ xuyên eo biển. Khu vực bị tấn công chủ yếu được ghi nhận ở Bắc Kinh và Phúc Kiến, lần lượt chiếm 53% và 9%. Bắc Kinh là trung tâm kinh tế chính trị và Phúc Kiến là khu vực láng giềng thân thiết của Đài Loan. Cả hai đều có ý nghĩa chiến lược to lớn. Từ nửa đầu năm 2021, Greensport cũng đã giả mạo tên miền để tấn công nhân viên tại chức và các đơn vị cá nhân có liên quan đến an ninh hoặc phát triển quốc gia. Theo Thời báo Hoàn Cầu, Greensport rất giỏi trong việc sử dụng các chủ đề và cá nhân thịnh hành để khởi động các cuộc tấn công có chủ đích của họ. Ví dụ, nhóm đã sử dụng các chủ đề liên quan đến dịch bệnh để phát động các cuộc tấn công kể từ tháng 11. Báo cáo từ phía Trung Quốc đưa ra nhằm động viên các trường đại học, cơ quan chính phủ, hàng không vũ trụ, nghiên cứu khoa học và các nhà nghiên cứu nâng cao nhận thức về an ninh mạng để tránh các cuộc tấn công từ tin tặc. Trong lúc Trung Quốc có động thái vạch trần các tin tặc từ Đài Loan, thì ở một diễn biến khác, Bắc Kinh lại đang bị cáo buộc ngược. CS Energy, tập đoàn điện lực thuộc chính quyền bang Queensland ở đông bắc nước Úc, phục vụ hàng triệu khách hàng, đã bị tấn công mạng vào cuối tuần qua. Truyền thông Úc vào hôm thứ Hai cho rằng nhóm hacker do chính phủ Trung Quốc hậu thuẫn chính là thủ phạm. Mối nghi ngờ này xuất hiện giữa lúc quan hệ Úc-Trung căng thẳng gay gắt.
Tuy nhiên, CEO của CS Energy, ông Andrew Bills đã khẳng định hiện không có dấu hiệu vụ tấn công mạng được tiến hành bởi nhóm hacker thân chính phủ. Cùng lúc đó, một nhóm tấn công mã độc ransomware có tên Conti đã đăng lên website bêu rếu các nạn nhân của vụ hack và rò rỉ một số dữ liệu của họ. Chuyên gia Brett Callow từ công ty an ninh MCSoft nhận định việc Conti đăng tải dữ liệu rò rỉ của CS Energy là nhằm chứng minh một số hacker liên kết với Conti chịu trách nhiệm cho vụ tấn công. Chuyên gia nói thêm, mặc dù nhiều tờ báo như The Australian hay Daily Mail chỉ trích hacker Trung Quốc đứng sau vụ việc, nhưng thực ra Conti được tin là băng nhóm tội phạm nói tiếng Nga chứ không phải một nhóm APT từ Trung Quốc. Theo chuyên gia Callow, ông nói thêm động cơ có thể là tài chính và nhóm Conti đang mở rộng danh sách nạn nhân của mình. Giống như nhiều nhóm tấn công ransomware khác, Conti cài đặt mã độc vào phần mềm máy tính của nạn nhân, sau đó yêu cầu họ thương lượng và trả lại chuộc bằng tiền điện tử. Conti và nhiều băng nhóm khác đang tăng cường tấn công vào các công ty dịch vụ tiện ích, bệnh viện và các cơ sở hạ tầng quan trọng trong những năm gần đây. Nhiều quan chức và nhà nghiên cứu phương Tây tố cáo nhiều nhóm hacker quy mô lớn có liên kết với giới tình báo Nga. Tuy nhiên, cáo buộc nghiêm trọng như vậy ít khi nhắm vào hacker Trung Quốc, ít nhất ở thời điểm hiện tại. Đặc phái viên Mỹ về Iran, ông Rob Morley, dự kiến đến Vienna vào cuối tuần này để bắt đầu vòng đàm phán tiếp theo giữa Iran và các cường quốc nhằm hồi sinh thỏa thuận hạt nhân năm 2025. Thông tin do phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price vừa cho biết hôm thứ Tư. Vòng đàm phán tiếp theo sẽ tìm cách để Mỹ và Iran quay lại tuân thủ các điều khoản trong thỏa thuận, cụ thể là Iran kiềm chế chương trình hạt nhân để được nới lỏng lệnh trừng phạt từ Mỹ, Liên minh châu Âu EU và Liên Hợp Quốc. Thỏa thuận JCPOA ban đầu được Iran ký kết với 6 cường quốc gồm Mỹ, Anh, Trung Quốc, Pháp, Đức và Nga. Năm 2018, cựu Tổng thống Donald Trump đã đơn phương rút Mỹ khỏi thỏa thuận và tái áp đặt hàng loạt trừng phạt với Iran, khiến cho Tehran sau đó một năm cũng bắt đầu vi phạm thỏa thuận hạt nhân. Các cuộc họp là hình thức đàm phán gián tiếp giữa Mỹ và Iran bởi quan chức Tehran từ chối trao đổi trực tiếp với phía Washington. Sau vòng đối thoại kết thúc ngày 3 tháng 12, các quan chức cấp cao Mỹ và châu Âu bày tỏ thất vọng, cho biết Iran muốn thay đổi đáng kể bản thỏa thuận chung mà các bên đã thống nhất vào đầu năm. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết Washington sẽ nhanh chóng đánh giá liệu Tehran có cho thấy thái độ nghiêm túc và thiện chí hay không. Theo một quan chức cấp cao Mỹ nói với Reuters, tướng lĩnh quốc phòng Mỹ và Israel dự kiến vào hôm thứ Năm ngày 9 tháng 12 bắt đầu thảo luận về diễn tập quân sự, phòng trường hợp xấu nhất cần phải phá hủy cơ sở hạt nhân của Iran nếu như nỗ lực ngoại giao hoàn toàn sụp đổ. Trước đó, các quan chức hàng đầu Lầu Năm Góc và Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cũng bàn bạc về hàng loạt phương án quân sự có thể tiến hành để đảm bảo chặn đứng Iran sản xuất vũ khí hạt nhân. Sự chuẩn bị về quân sự của Mỹ và Israel chưa từng được báo cáo trước đây và nó cho thấy lo ngại của phương Tây khi đàm phán hạt nhân đi vào bế tắc. Quan chức Mỹ từ chối cung cấp thông tin chi tiết về kế hoạch tập trận với Israel, nhưng chia sẻ với Reuters rằng chúng ta ở trong tình thế chua chát vì chương trình hạt nhân của Iran đã phát triển quá mức, vượt khỏi những mục đích thông thường. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA cuối tuần trước cho biết Iran đã bắt đầu quá trình làm dầu uranium lên mức tinh khiết 20%. Với một cụm 166 máy IR-6 tiên tiến tại cơ sở Fordow được xây dựng sâu trong núi để khó bị tấn công. Một số quan chức phương Tây nói rằng cần rất ít thời gian để khôi phục thỏa thuận hạt nhân. Trong bối cảnh đó, cuộc tập trận giữa Mỹ và Israel có thể gây thêm áp lực cho Tehran, chứng tỏ phương Tây thực sự nghiêm túc và làm mọi cách để ngăn Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Đó là quan điểm của ông Dennis Ross, cựu quan chức cấp cao Mỹ kiêm chuyên gia về Trung Đông. Ông nói thêm, Tổng thống Biden cần đảm bảo Iran hiểu rõ Mỹ sẽ không ngồi yên và cũng không ngăn cản Israel tấn công nếu cần thiết. Ông Ross thậm chí đề nghị Mỹ nên ký thỏa thuận sẵn sàng trao cho Israel vũ khí MOP, loại bom phá bunker thông minh hạng nặng của không quân Kharkiv với trọng lượng lên tới hơn 15 tấn. Nga dự kiến giao lô hàng hệ thống tên lửa S-400 tiếp theo cho Thổ Nhĩ Kỳ. Trích lời phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết với kênh truyền hình Hy Lạp ANT1. Người dẫn chương trình đã hỏi ông Peskov, Moscow sẽ đạt được lợi ích cụ thể gì khi cung cấp hệ thống S-400 cho Thổ Nhĩ Kỳ, bất chấp lệnh trừng phạt của Mỹ. Người phát ngôn Điện Kremlin đáp rằng tất cả chúng ta đều biết Mỹ thích trò chơi trừng phạt, tuy nhiên họ chưa bao giờ đạt được mục đích của mình. Họ không bao giờ thao túng được bất kỳ quốc gia nào thay đổi lập trường. Trong khi đó, chính sách của chúng tôi là mở rộng hợp tác với các quốc gia, đặc biệt là đối tác của Nga. Sự hợp tác như vậy giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ không phải là mối đe dọa với bất kỳ nước nào, đặc biệt là Hy Lạp.
bởi vì hệ thống S-400 không phải tấn công mà 100% là phòng thủ. Ông Peskov trả lời phỏng vấn trên đài Hy Lạp ngay trước khi Tổng thống Nga Vladimir Putin đón tiếp Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis đến thăm thành phố Sochi. Được biết, Moscow vào năm 2017 đã ký thỏa thuận bán cho Ankara hệ thống phòng thủ tên lửa S-400, qua đó đưa Thổ Nhĩ Kỳ là thành viên đầu tiên của NATO đã mua hệ thống phòng không của Nga. Quyết định của Ankara gây tức giận cho Mỹ và NATO. Đến nay, Washington vẫn không ngừng gây sức ép buộc Thổ Nhĩ Kỳ từ bỏ vũ khí Nga. Tuy nhiên, Thổ Nhĩ Kỳ vẫn xúc tiến thương vụ mua rồng lửa S-400. Đáp lại, Washington đã loại bỏ Ankara khỏi chương trình phát triển tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 F-35 tiên tiến nhất của Mỹ. Nói về S-400, đây là hệ thống tên lửa đất đối không tầm trung và tầm xa mới nhất của Nga, được đưa vào biên chế năm 2017. Hệ thống được thiết kế để triệt hạ tiêm kích, tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo. S-400 có thể khóa mục tiêu ở khoảng cách tới 400 km và độ cao đến 30 km, ngay cả khi đối phương oanh kích dồn dập. Liên quan đến các chính sách phòng chống dịch tại Mỹ, trong tuần này, Thượng viện Mỹ đã thông qua một đạo luật nhằm đảo ngược lệnh của Tổng thống Joe Biden về quy định tiêm vaccine phòng COVID-19 tại các doanh nghiệp lớn. Nguồn tin từ Reuters cho biết đã có 2 thành viên đảng Dân Chủ bỏ phiếu ủng hộ, giúp cho đảng Cộng Hòa thông qua thành công đạo luật chặn đứng lệnh của ông Biden với tỷ lệ là 52 phiếu ủng hộ và 48 phiếu chống. Lệnh của Tổng thống Biden trước đó yêu cầu các doanh nghiệp có từ 100 nhân viên trở lên phải tiêm vaccine phòng COVID-19 hoặc phải thường xuyên xét nghiệm cho các nhân viên của mình bắt đầu từ tháng 1 năm 2022. Tuy vậy, đạo luật của phe Cộng hòa có thể sẽ không thể qua ải Hạ viện và nó cũng được cho sẽ phải đối mặt với nhiều làn sóng phản đối. Trong đó, Tổng thống Biden đã đe dọa sẽ phủ quyết. Tình hình hiện tại ở chính trường Mỹ cho thấy những bất đồng dữ dội trong các chính sách và quy định chiến đấu với đại dịch COVID-19, trong bối cảnh toàn thế giới cũng đang sốt sắng với biến thể Omicron mới. Trong lúc đó, các nhà nghiên cứu Anh vào thứ Tư 8 tháng 12 đã bắt đầu quá trình thử nghiệm lâm sàng để kiểm tra phương pháp điều trị kháng virus COVID-19 với thuốc Monopiravir của hãng Merck trên những người mắc bệnh có nguy cơ trở nặng. Vương quốc Anh đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới phê duyệt Monopiravir, loại thuốc kháng virus được hợp tác phát triển vào tháng 11 bởi hãng dược Merck & Co và Ridgeback Biotherapeutics đều có trụ sở tại Hoa Kỳ. Cơ quan quản lý thuốc và sản phẩm chăm sóc sức khỏe của Anh, MHRA, đã khuyến nghị dùng thuốc kháng virus để sử dụng cho những người mắc COVID-19 từ nhẹ đến trung bình và có ít nhất một yếu tố nguy cơ phát triển bệnh nặng, chẳng hạn như béo phì, tiểu đường ở tuổi già và bệnh tim. Vào tháng 10, chính phủ cho biết họ đã mua được 480.000 liệu trình Monopiravir và sau khi được phê duyệt, các quan chức Anh nói rằng bước đầu sẽ triển khai thuốc này dưới dạng một cuộc thử nghiệm. Các nhà nghiên cứu Anh cho biết, trong khi các thử nghiệm trước đó của thuốc Monopiravir cho thấy mức độ an toàn và hiệu quả cao trong việc điều trị COVID-19, thử nghiệm mới sẽ giúp thống kê thêm dữ liệu về mức độ hoạt động của chúng trong các quần thể có tỷ lệ bao phủ vaccine cao và từ đây sẽ góp phần quyết định việc triển khai rộng rãi hơn. Nghiên cứu tại Anh sẽ được tiến hành với 10.600 người để kiểm tra xem liệu Monopiravir có làm giảm mức độ trở nặng và nhập viện của người mắc COVID-19 hay không. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!